Tuổi thơ dữ dội với siêu nhân Gao. Khi Super Sentai đánh mất chất anh hùng. Bạn còn nhớ không? Cái thời mà mỗi khi nhắc đến siêu nhân Gao là cả đám trẻ lại mắt tròn mắt dẹt. Thi nhau kể về những pha hành động kinh thiên động địa, những màn biến hình ảo diệu đến nghẹt thở. Cái thời mà mỗi khi tan học, lũ con nít lại chạy ào về nhà chỉ để dán mắt vào màn hình TV, hồi hộp chờ đợi những thước phim Super Sentai tiếp theo. Tôi là một người con của thế hệ 9X và siêu nhân Gao chính là một phần ký ức không thể thiếu trong tuổi thơ của tôi. Những chiếc đĩa DVD cũ mềm, những bộ đồ chơi siêu nhân rách nát, những buổi trưa hè trốn ngủ để xem phim. Tất cả đều là những kỷ niệm đẹp đẽ mà tôi sẽ không bao giờ quên. Nhưng rồi thời gian trôi qua, Super Sentai cũng dần thay đổi. Những bộ phim mới ra mắt ngày càng trở nên khác lạ, khiến tôi không khỏi cảm thấy hụt hẫng, tiếc nuối. Liệu Super Sentai có còn giữ được chất anh hùng như thuở ban đầu? Hay chỉ còn là những màn diễn hài nhạt nhẽo, những cốt truyện lặp đi lặp lại đến phát ngán? Để hiểu rõ hơn về sự biến chất của Super Sentai, chúng ta hãy cùng nhau ngược dòng lịch sử, trở về những năm đầu thập niên 90. Lúc bấy giờ, dòng phim Super Sentai đang đứng trước nguy cơ bị khai tử do khán giả quay lưng với phần Sentai trước đó, GQ Sentai Fireman. Trong bối cảnh ấy, Chojin Sentai Jetman xuất hiện như một vị cứu tinh, vực dậy cả một thương hiệu tưởng chừng như đã chết yểu. Bộ phim đã mang đến một luồng gió mới, thổi bùng lên ngọn lửa đam mê Super Sentai trong lòng khán giả. Sau thành công của Jetman, Super Sentai bước vào thời kỳ hoàng kim của mình. Những cái tên như Gao Ranger, Hurricane Girl, Deka Ranger, Gokaiger đã trở thành huyền thoại, làm say đắm biết bao thế hệ khán giả. Điều gì đã làm nên thành công của những bộ phim này? Câu trả lời nằm ở cốt truyện hấp dẫn, lôi cuốn, những nhân vật đa dạng, cá tính và những pha hành động mãn nhãn, kỹ xảo đỉnh cao. Super Sentai không chỉ là những bộ phim giải trí đơn thuần, mà còn là những câu chuyện về tình bạn, lòng dũng cảm và tinh thần chính nghĩa. Nhưng rồi, theo thời gian, Super Sentai dần thay đổi. Những bộ phim mới ra mắt ngày càng trở nên khác lạ, khiến nhiều người hâm mộ cảm thấy khó chịu. Tạo hình nhân vật dị, ví dụ Zenker, cốt truyện đơn giản, dễ đoán, lặp đi lặp lại, mất đi tính anh hùng vốn có, thay vào đó là những trò đùa nhảm nhí. Tất cả những điều này khiến tôi không khỏi đặt ra câu hỏi, liệu đây là sự đổi mới để thu hút khán giả trẻ hay chỉ là sự biến chất khiến người hâm mộ thất vọng? Siêu nhân Gao, biểu tượng của một thế hệ. Nói đến Super Sentai, không thể không nhắc đến siêu nhân Gao, một biểu tượng của cả một thế hệ 9F Việt Nam. Tại sao siêu nhân Gao lại trở thành một phần ký ức sâu đậm của chúng tôi? Có lẽ bởi vì siêu nhân Gao đã chạm đến trái tim của chúng tôi bằng những câu chuyện giản dị nhưng ý nghĩa, bằng những nhân vật gần gũi, đáng yêu. Siêu nhân Gao không chỉ là những người hùng trên màn ảnh, mà còn là những người bạn đồng hành cùng chúng tôi vượt qua những khó khăn, thử thách của tuổi thơ. Ngày nay, khi đã trưởng thành, nhiều người trong chúng tôi vẫn luôn khao khát tìm lại những cảm giác xưa cũ, muốn hồi sinh lại những ký ức tươi đẹp về siêu nhân Gao. Đó là lý do tại sao chúng tôi tìm đến những bộ đĩa cũ, sưu tầm những món đồ chơi thời thơ ấu, hay thậm chí là cosplay thành những nhân vật mà mình yêu thích. Con trai chỉ lớn về thể xác, tâm hồn vẫn mãi là những đứa trẻ. Câu nói này thật đúng, ít nhất là đúng với những người hâm mộ Super Sentai như chúng tôi. Kết luận, Super Sentai đã từng là một phần không thể thiếu trong tuổi thơ của chúng tôi, là nguồn cảm hứng, là động lực để chúng tôi trở nên mạnh mẽ và tốt đẹp hơn. Chúng tôi hy vọng rằng Super Sentai sẽ không chỉ dừng lại ở những bộ phim dành cho thiếu nhi, mà sẽ tiếp tục phát triển, đổi mới để trở thành những tác phẩm nghệ thuật mang đậm giá trị nhân văn, truyền cảm hứng cho người xem. Còn bạn thì sao? Bạn có những kỷ niệm nào về Super Sentai? Hãy chia sẻ với chúng tôi nhé!